Chọn lợn đực giống là một bước quan trọng trong quá trình chăn nuôi, ảnh hưởng trực tiếp đến năng suất sinh sản, tốc độ tăng trưởng và chất lượng thịt của thế hệ lợn con. Việc lựa chọn lợn đực giống tốt không chỉ giúp tối ưu hóa sản lượng mà còn nâng cao chất lượng đàn lợn con, mang lại hiệu quả kinh tế cao. Video ngày hôm nay của Dr. Vet sẽ đi sâu vào tìm hiểu các tiêu chí quan trọng và quy trình chọn lợn đực giống nhằm đạt được kết quả tốt nhất trong quá trình chăn nuôi. Đầu tiên là các tiêu chí để chọn lợn đực giống. Chọn lợn đực giống không chỉ đơn giản là chọn một con lợn to, khỏe mà cần xem xét kỹ lưỡng nhiều yếu tố khác nhau, bao gồm di truyền, hình thể, sức khỏe và khả năng sinh sản. Mời quý vị hãy cùng Dr. Vet đi tìm hiểu cụ thể các tiêu chí để lựa chọn lợn đực giống. Đầu tiên là về nguồn gốc và đặc điểm di truyền. Lợn đực giống cần có nguồn gốc rõ ràng, lý lịch di truyền được ghi chép đầy đủ. Điều này giúp người chăn nuôi nhận biết rõ về khả năng sinh sản, tốc độ tăng trưởng và chất lượng thịt của lợn đực. Có cha mẹ hoặc ông bà có thành tích tốt trong việc sản xuất lợn con có năng suất cao. Hình thể và cấu trúc cơ thể. Lợn đực giống cần có cân nặng phù hợp với độ tuổi, thể hình cân đối, cơ bắp phát triển đều. Thông thường, lợn đực giống đạt từ 100 đến 120 kg khi được chọn. Lợn đực giống có thân hình dài, vai rộng, ngực sâu là dấu hiệu của một con lợn đực giống có khả năng sản xuất con cái có năng suất cao. Chân lợn đực phải khỏe, thẳng, không bị dị tật. Điều này giúp lợn đực có thể giao phối tốt và hỗ trợ trọng lượng cơ thể một cách hiệu quả. Về khả năng sinh sản, chất lượng tinh dịch là một tiêu chí cực kỳ quan trọng đối với khả năng sinh sản của lợn đực. Tinh dịch cần được kiểm tra về chất lượng, số lượng, độ di động của tinh trùng và khả năng thụ thai. Một con lợn đực có chất lượng sinh sản tốt sẽ có số lượng tinh trùng cao, khỏe mạnh với tỷ lệ tinh trùng dị dạng dưới 15%. Lợn đực cần có khả năng giao phối mạnh mẽ, thể hiện qua sự năng động và ham muốn khi gặp lợn nái. Khả năng phối giống tự nhiên của lợn đực cũng nên được đánh giá qua việc quan sát qua các lần phối giống thử nghiệm. Về sức khỏe và sức đề kháng, lợn đực giống phải không có các bệnh truyền nhiễm như tai xanh, dịch tả lợn hoặc các bệnh về hô hấp và được kiểm tra sức khỏe định kỳ và được tiêm phòng đầy đủ là điều kiện bắt buộc. Lợn đực cần có khả năng thích nghi tốt với điều kiện khí hậu và môi trường nuôi dưỡng, không dễ mắc các bệnh khi thời tiết thay đổi. Về tính cách và hành vi, lợn đực cần có tính cách ôn hòa, không quá hung dữ để dễ dàng quản lý và phối giống. Những con lợn đực quá hung hăng có thể gây khó khăn trong quá trình nuôi dưỡng và phối giống. Lợn đực cần có thói quen ăn uống tốt, không kén ăn và có khả năng duy trì cân nặng lý tưởng mà không cần quá nhiều công chăm sóc. Khi đã biết được các tiêu chí để lựa chọn lợn đực giống rồi, thì mời quý vị hãy cùng chúng tôi tìm hiểu quy trình chọn đực giống. Lựa chọn theo độ tuổi. Lợn đực giống cần được lựa chọn lúc 6 đến 8 tháng tuổi, khi chúng đã phát triển đầy đủ các đặc điểm sinh lý. Sau khi chọn, lợn đực cần được theo dõi trong khoảng 1 đến 2 tháng để đánh giá khả năng sinh sản và sức khỏe trước khi chính thức đưa vào sử dụng. Kiểm tra và đánh giá tinh dịch. Đối với một con lợn đực giống, việc kiểm tra và đánh giá chất lượng tinh dịch là vô cùng quan trọng. Tinh dịch của lợn đực cần được thu thập và kiểm tra định kỳ để đảm bảo chất lượng. Việc này nên được thực hiện bởi các chuyên gia hoặc tại các cơ sở chuyên môn. Cần đánh giá tinh dịch về các yếu tố như màu sắc, mùi, độ nhớt và chất lượng tinh trùng, về độ khỏe mạnh, khả năng di động, tinh trùng dị hình. Những mẫu tinh dịch đạt tiêu chuẩn sẽ được sử dụng cho quá trình phối giống. Sau khi đã chọn được những con lợn đực giống ưng ý thì quý vị cần quản lý và chăm sóc tốt cho lợn sau khi chọn. Về dinh dưỡng, lợn đực giống cần được cung cấp chế độ dinh dưỡng hợp lý, giàu protein và khoáng chất để duy trì sức khỏe và khả năng sinh sản. Thức ăn cần đảm bảo đủ chất lượng và số lượng để lợn đực giống không bị béo phì hoặc suy dinh dưỡng. Chuồng trại của lợn đực cần thoáng mát, sạch sẽ và không gian đủ rộng để lợn đực vận động. Điều kiện chuồng trại tốt giúp lợn duy trì thể trạng và giảm nguy cơ mắc bệnh. Quá trình phối giống cần được giám sát chặt chẽ để đảm bảo hiệu quả. Không nên để lợn đực phối giống quá nhiều lần trong thời gian ngắn để tránh làm giảm chất lượng tinh dịch. Việc chọn lợn đực giống là một quá trình quan trọng và phức tạp, đòi hỏi người chăn nuôi phải nắm vững các tiêu chí và kỹ thuật chọn lọc. Một con lợn đực giống tốt không chỉ ảnh hưởng đến một lứa lợn mà còn tác động lâu dài đến chất lượng đàn lợn con trong nhiều thế hệ. Do đó, việc chọn lợn đực giống đúng cách là một việc vô cùng quan trọng để đảm bảo thành công trong quá trình chăn nuôi. Vừa rồi Dr. Vet đã giới thiệu đến quý vị cách chọn lợn đực giống. Hy vọng đã đem lại thật nhiều thông tin hữu ích cho quý vị. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!